Quang Viên xin chào đón quý vị đến với chương trình 20 phút với Quang Viên. Kính thưa quý vị, 20 phút với Quang Viên, quý vị sẽ có một câu chuyện mới trong cuộc sống. 20 phút với Quang Viên, quý vị sẽ có một cái nhìn mới. Và đặc biệt, 20 phút với Quang Viên, quý vị sẽ có một câu chuyện thoải mái hơn trong cuộc sống. Và đó là câu chuyện buổi tối hôm nay Quang Viên muốn gửi đến quý vị một cái nhìn mới. Quang Viên xin được giới thiệu đến quý vị bác sĩ Trương Đăng Khoa, là bác sĩ mắt trong cộng đồng Việt Nam tại San Diego của chúng ta, một khuôn mặt rất là quen thuộc. Và cũng như buổi tối hôm nay Quang Viên xin được giới thiệu đến quý vị một bác sĩ mới, đó là bác sĩ giải phẫu về nhãn khoa, bác sĩ Max Perick. Bác sĩ Max Perick là một nhân vật rất là quen thuộc trong cộng đồng của vùng Nam California, tại vùng San Diego này. Bác sĩ sẽ giúp chúng ta hiểu thấu thêm về những cái công cuộc mổ mắt là như thế nào, mổ mắt đó có tai hại như thế nào, tại sao cái đó là cái lợi và cái hại, và cũng như là bác sĩ Trương Đăng Khoa sẽ giúp chúng ta tìm hiểu thêm con mắt là cửa sổ của tâm hồn. Tại sao chúng ta cần phải đo mắt và cái nhìn của chúng ta qua dưới ống kính của một vị bác sĩ mắt là như thế nào. Một lần nữa xin chào đón bác sĩ Trương Đăng Khoa and welcome Dr. Perick to our show. Thank you. You know, it's very interesting. A lot of people, when they go to the optometrist, they're afraid to ask a lot of questions. They go to the optometrist and they go, I just want to get my glasses, but I don't know what are the other options that they have. Dr. Khoa, before we throw out a bunch of questions for the audiences, what do you think? When a patient goes see a doctor like you, what kind of questions should they ask you? What kind of thing that they need to know before they can see an optometrist? Basically, in terms of healthcare, our eyes are the window, so as you mentioned. So our eyes are the only part of our body where we can actually see the overall health of the body without any type of excision or biopsy. So think of that as an eye exam. Not only is it for your eye health and also your vision, but also for your body health and overall health care. But before we begin, I also want to give a quick background for Dr. Perick. Dr. Perick is the medical director of Envision Laser Center in La Jolla, and also the team ophthalmologist to the San Diego Chargers. I'd like Dr. Perick to mention a little bit, give a quick background on yourself, Dr. Perick. Sure. My name is, thank you for having me tonight. My name is Mihir Perick, or Max Perick is what they call me. I'm a board-certified ophthalmologist. I've been practicing for 11 years here in San Diego. And I primarily do Lasik, Lasik eye surgery and cataract surgery. Yes. And my goal is to get rid of patients' glasses. Và kính thưa quý vị, bác sĩ Max Perick vừa trình bày cho chúng ta đó là bác sĩ đã được làm việc ở vùng San Diego này hơn 11 năm và rất là có nhiều bệnh nhân làm việc quen thuộc với bác sĩ, và cái nhiệm vụ chính của bác sĩ là giúp cho chúng ta không còn phải đeo kính này nữa, kính thưa quý vị. Và đặc biệt là bác sĩ rất là có nhiều kinh nghiệm là làm việc cataract surgery và Lasik surgery. So let's get into the LASIK surgery. A lot of people, they don't know what is LASIK surgery. Can you give me, a general idea, and the Vietnamese, VNTV audience, we want to know what is, LASIK surgery? Yes, LASIK surgery stands for laser-assisted in situ keratomileusis, which in English, which I'm sure you'll let them know in Vietnamese, that's a hard one. means change the shape of their eye. So if someone comes in with a flat eye, we make it steeper with the laser. If they come in with a steep eye, we make it flatter. And the magic of that is by changing the shape of the eye, we can get rid of the glasses. Wonderful. Thưa bác sĩ Khoa, thấy cái lời giải thích của bác sĩ Perick vừa trình bày đó là làm cho con mắt đều đổi lại cái võng mạc của con mắt mình, thì con mắt mình thấy rõ ràng hơn, phải không? Vâng. Cái độ của mỗi con mắt là có cái prescription, nó có cái curvature. Đi xong cái laser đó nó sẽ correct cho nó làm thẳng hay là nó cong hơn. Nên vậy đó mình mới thấy rõ hơn được. Vậy thưa bác sĩ Khoa, một người ví dụ như là Quang Viên bước vào văn phòng của bác sĩ, Quang Viên chưa biết rằng là Quang Viên cận độ như thế nào, Quang Viên không biết là một Quang Viên cần phải đeo kính hay là có thể đi làm LASIK, thì một người bệnh nhân mới tới văn phòng của bác sĩ thì họ cần phải biết những điều nào thưa bác sĩ? Mỗi lần sinh viên tới khoa, bệnh nhân tới khoa hay là sinh viên khoa, cũng có nhiều sinh viên ở San Diego State tới khoa thường trẻ, thì phải go over mỗi option. So I present each option to the patient. Is it contact lenses? Is it glasses? And many patients, as long as their prescription is at least stable for 2 years, they'd be a great candidate for the LASIK surgery, especially if they're young, without any type of previous injury, infection, or any underlying condition. Many patients are great candidates for laser surgery. Vâng, kính thưa quý vị, vậy là tất cả chúng ta đều có thể, phần đông như bác sĩ Khoa vừa trình bày đó là nếu mà chúng ta vô đó mà chúng ta có sức khỏe tốt, mà chúng ta đeo cái contact lens hoặc là đeo kính đó, thì chúng ta có thể là một trong những người có thể đi làm được LASIK surgery. Và khi chúng ta tới LASIK surgery là chúng ta phải nói chuyện với bác sĩ Perick. So Dr. Perick, could you please share with us what are the procedures involved in LASIK surgery? Because a lot of people, when they hear the word surgery, scare them away. Right. I don't want to get on the operation table. Is it going to be painful? Is it going to hurt? Is it risky? Or what are the factors involved?
Well, the first thing is, the most important thing is, it is a surgery, yes, but it's done in the office. The procedure takes 15 to 20 minutes. There's no pain involved. After the surgery, it might feel like a dirty contact lens for a couple of hours. Vision is usually restored within 4 to 6 hours. It's a very quick recovery. What we like to do is bring the patients in for a free consult to the center, and what we're trying to find out is, are they a good candidate for the LASIK surgery? If you are a good candidate for LASIK surgery, I recommend surgery. If you are not a good candidate, I'll tell the patient, don't do it, stay in your glasses or contacts, and live a good life. So that's what we do in the consult. That's the most important thing, the pre-op evaluation. If the pre-op exam is good, we recommend surgery. Surgery is very quick. Kính thưa quý vị, như bác sĩ Peric vừa trình bày đó là cái LASIK surgery rất là đơn giản. Chúng ta nghe cái chữ surgery chúng ta có vẻ hơi sợ, nhưng mà thực sự như bác sĩ khoa và bác sĩ Peric vừa trình bày rất là lẹ. Chúng ta vô trong văn phòng chỉ làm khoảng từ 15 tới 20 phút mà thôi, và quý vị không cảm thấy đau thế nào hết. Và sau đó quý vị cảm thấy hơi cộm trong mắt tí xíu mà thôi, mà quý vị có thể đi về được liền. Nhưng mà trước khi bước vô quyết định làm một cái LASIK surgery đó, là quý vị sẽ được bác sĩ tham khảo và nghiên cứu là quý vị có đủ sức khỏe hay là không, quý vị có phải là một người có nên làm hay không nên làm. Nếu mà sức khỏe quý vị không cho phép, hay là quý vị không phải là một người có thể tốt làm được cái chuyện này đó, thì bác sĩ khuyên quý vị nên mang kiếng và quý vị không nên làm LASIK surgery. Let me go back to when you say good candidate or bad candidate. What are the criteria for you to evaluate a patient? Yeah, so, okay, first, their age. We want them to be at least 18 years of age or older. There's no maximum age, but 18 on the minimum side. As Dr. Trong recommended, we want their vision to be stable for at least 1 to 2 years. Then what we're trying to do on their examinations, we take about 6 different types of scans of the person's eye, and we're trying to figure out what is that curve of the cornea. So what is the baseline curve? How thick is the eye itself? And then how much laser, what's the prescription, how much laser will we have to do to change the shape? I see. If those numbers look good, we recommend surgery. Thưa bác sĩ khoa, như là bác sĩ Peric vừa trình bày đó, là một cái người mà có đủ khả năng hay là một tiêu chuẩn để làm một cái LASIK surgery đó là người ta ít nhất phải 18 tuổi trở lên, ít nhất 18 tuổi trở lên, có đầy đủ sức khỏe và sẽ có cái vision nó phải stable là từ 1 tới 2 năm. Khi mà nói cái vision stable từ 1 tới 2 năm là nghĩ làm sao thưa bác sĩ? So yeah, everyone has a certain prescription, and most people are nearsighted a lot of times, and so their prescription stabilize early to mid-20s. And so when we say stabilize, means the eye is no longer growing, the cornea is no longer changing shape, the lens is set into its ways, and so the person is no longer growing. So the prescription is stable because you don't want to have to do the surgery and have it be enhanced. You want to make it a one-shot deal, make it go to the best place with the best surgeons. That's the most important criteria. So during the exam with me, I'm ensure that the patient would be a good candidate. So I send to see Dr. Preek for the free consultation because they have the best equipment to see if the patient would be a good candidate. Và kính thưa quý vị, như bác sĩ khoa vừa trình bày đó, là khi mà một bệnh nhân tới văn phòng bác sĩ thì một trong những tiêu chuẩn mà để chúng ta có đủ tiêu chuẩn để bước vô trong một cái làm LASIK surgery đó là không những là chúng ta phải ít nhất 18 tuổi trở lên. Cái độ trong mắt của chúng ta sẽ không được thay đổi quá nhiều, tại vì nếu mà như bác sĩ khoa vừa trình bày, nếu mà thay đổi quá nhiều đó thì chúng ta phải làm nó không tốt trong lúc đó. Nghĩa là từ 1 tới 2 năm cái độ của chúng ta nó phải nằm ở lúc đó, đo cái võng mạc của chúng ta, và sau khi đo xong rồi mà bác sĩ khoa thấy được đủ tiêu chuẩn, nó sẽ giới thiệu qua bác sĩ Peric để biết thêm về chi tiết để trước khi chúng ta bước vào cái LASIK surgery. Dr. Peric, so when we talk about LASIK surgery, we see people who have dry eyes and LASIK. Is that going to go together, or how do you make that determination? Yeah, you do definitely. It's a very good question. We do see that the dryness. If a patient has dry eyes going into surgery, their eyes do tend to get drier after the surgery. So it's very important to assess: does a patient have dryness before? If so, that's part of that pre-exam. We like to increase or improve the dry eye status before we do the surgery. And just to give you some interesting information, we like to, sometimes contact lenses can cause a dryness. Sometimes putting some more artificial teardrops in your eyes can help with the dryness. I encourage patients to take omega-3 fatty acids, eat fish, or take a vitamin supplement. Usually that's all you need. If the eye still remains dry pre-surgery, we'll put them on a medication like Restasis, which actually makes you make more tears. Okay. Vậy thưa bác sĩ khoa, như là bác sĩ Peric vừa trình bày đó, là một số bệnh nhân họ có mắt họ bị khô nhiều quá, thì bị khô nhiều quá thì làm cái LASIK surgery thì nó sẽ không tốt, thì bác sĩ sẽ cho những cái thuốc uống nhiều thêm hay là nhỏ mắt nhiều thêm. Thì khi những bệnh nhân được như vậy đó thì họ có cần phải trở lại văn phòng bác sĩ để khám lại hay không trước khi tới văn phòng? Lúc mà khám y khoa, lúc mà interested in LASIK
LASIK đó là phải làm kêu bằng là dry eye evaluation, qua phải coi cái tear film bao nhiêu, qua phải measure cái osmolarity and also cái coi bao nhiêu cái produce cái tear. Tại vì sau khi nếu mà mổ xong á, nếu mà dry eye á là không có nên mổ, tại vì phải correct cái symptoms trước, treat omega fatty acids. Vì sao nếu mà mổ mà còn khô á, có bác sĩ có nói stasis, nó help produce more tears. Và kính thưa quý vị, nếu mà chúng ta có mắt đang bị khô mà chúng ta nghĩ rằng mắt chúng ta quá khô không có thể làm LASIK surgery được đó, thì con nghĩ rằng là đó chúng ta đã có câu trả lời. Bác sĩ Peric và bác sĩ Khoa vừa trình bày đó là họ sẽ có những cái quá trình giúp cho mắt của quý vị nó ướt thêm, nước mắt ra nhiều hơn. Làm như vậy đó thì sau khi giải phẫu cái mắt rồi đó thì nó sẽ được trở lại trạng thái hoàn hảo nhiều hơn. Back to LASIK surgery. So after your surgery, how long does it last? A lot of people, they're afraid that it's only lasts for 5 years, 10 years. Usually, do they have to go back to their eyeglasses or contact lenses again after the LASIK surgery? Yeah, good question. Also, I had my LASIK done 11 years ago. And basically, this is what I tell patients. After 6 months or a year, wherever your vision is, it should stay like that for the rest of your life, especially in the distance. When you hit the age of 40 or greater, you might notice your near vision gets worse, in which case you have to wear reading glasses for the close. Distance vision should stay good throughout. Having said that, one thing that's really important in our center, one big distinctive difference versus our center and other centers, we provide a lifetime vision guarantee. So that means that if I do your surgery, as long as you go to your affiliate doctor, Dr. Trong in this case, if you go to him for your pre and most importantly your post-op care once a year for your annual eye exam, then if 5 years pass and the vision changes, then you come back and I'll do a touch-up or enhancement. We don't charge. Free of charge. Kính thưa quý vị, cái điểm bác sĩ Peric vừa trình bày rất là hay. Con viên đặt câu hỏi đó ra, đó là nếu mà chúng ta làm cái mổ mắt, giải phẫu mắt về LASIK surgery đó thì chúng ta có cần đeo kính lại hay là không? Nó sẽ bao lâu chúng ta phải cần đeo kính lại hay là đeo contact lens lại? Thì theo bác sĩ nói là nó sẽ không bao giờ trở lại hết đó. Sau khi chúng ta bước vào tuổi 40 thì chúng ta có thể cần phải đeo kính đọc thôi. Nhưng mà cái một điểm rất là đặc biệt mà bác sĩ nói là nếu mà cái mắt của chúng ta mà cần phải sửa lại đó thì sau khi đó chúng ta trở lại văn phòng bác sĩ thì bác sĩ sẽ hoàn toàn làm một cách miễn phí cho chúng ta để sửa lại. Thưa bác sĩ Khoa, như là bác sĩ Peric vừa trình bày, con thông viên thấy một điểm rất là hay, nói là sau khi chúng ta làm rồi chúng ta cần phải follow up với bác sĩ để biết được. Và câu hỏi đó con viên muốn đặt với bác sĩ đó là sau khi người ta mổ mắt xong rồi đó thì how often? How soon? So they should come back to your office for follow-up. Definitely. So initially, before the surgery, there's always a pre-op, and that we do the full dilation, make sure everything's clear to go, and then I always see the patient 1 day, 1 week, 1 month, 3 months, 6 months, and 1 year. Those follow-up cares are very critical to ensure that the healing process is going on. Because if there's any problem, I'm going to be consulting with Dr. Peric. I always give him a call. We talk. We connect each of our patients. We make sure that we're getting the follow-ups and everything is going in plan. And I've seen many patients, Dr. Peric, and he's done over 10,000 surgeries. Dr. Peric, that's phenomenal, and just phenomenal results. I always tell my patients 2 important criteria when you choose a LASIK center. One, you want the best surgeon. And equally important, you want the center with the best equipment. And I know Envision, do you want to go, do you want a center that has $100,000 laser or do you want a $10 million laser? There's a lot of laser centers you see out there that say, whatever the amount, discounted amount, they're going to try to do high volume, but they're going to also sacrifice quality of care. And that's not the type of center I go for. I want the very best for my patients, and Dr. Peric and Envision gives that to me. Kính thưa quý vị, như bác sĩ Khoa vừa trình bày đó là sau khi mà chúng ta được giải phẫu mắt của chúng ta rồi đó thì chúng ta nên vẫn cận kề với bác sĩ mắt của gia đình của chúng ta để chúng ta tiếp tục theo dõi cái mắt của chúng ta, vì nếu có những trường hợp như là mắt bị khô hay là mắt bị quá ướt hay là những trường hợp xảy ra với đôi mắt của chúng ta thì có sự chăm sóc của đôi mắt chúng ta một cách kỹ càng hơn. Và cái điểm đặc biệt mà chúng ta nên để ý đó là rất là nhiều người chúng ta được biết, chúng ta thấy quảng cáo trên báo chí truyền thông, rất là nhiều người họ nói là giá rẻ, làm đôi mắt có bao nhiêu tiền giá rẻ, nhưng mà quý vị nên thận trọng khi quý vị tìm một vị bác sĩ mà để giải phẫu đôi mắt của mình. Tại vì nhiều người theo sự nhận định của bác sĩ Khoa và bác sĩ Peric là họ muốn lấy được số đông khách vô nhiều, họ giảm giá số, nhưng mà cái sự bảo trì đôi mắt của quý vị đó sẽ không được hoàn hảo và tốt đẹp nhiều hơn. Lúc mà nghe chuyện gì mấy cái horror stories á, cái đó là không có mấy cái chỗ đó là sometimes they just not get the best results because they're doing the high volume and not getting the quality of care, and so you hear the horror stories.
You know, we call them, what Dr. Preek, chop shops. Yes. And so that's, you know, we only have 2 sets of eyes. Yeah. And, you know, Kính thưa quý vị, như bác sĩ nói rất là đúng. có hai con mắt thôi. Chúng Mình ta không có muốn, Vâng. mình không muốn đời sống mà in darkness. Vâng. Right. So Dr. Parek, let's go back to you. When after a patient done with their LASIK, how often, in your opinion, the patient should go back to visit an optometrist or have a follow-up visit with you? How often should they schedule their visit? Is it going to be okay? Because like you said, the vision is going to be good, for a long time. So should they feel safe to say that my eye is good now, I don't need to see the eye doctors again? Sure. No, yeah. So most important, right after surgery, just like Dr. Trung said, day 1, week 1, month 1, month 3, month 6, year 1. Standard visits, just to make sure the LASIK is healing well. Yeah. After that, your vision will be good, but you can still have other medical problems of the eye, glaucoma, macular degeneration, cataracts. So we always recommend an examination once every 1 to 2 years, once a year ideally. And we're just making sure that the eye is holding good health. Kính thưa quý vị, bác sĩ Parek trình bày một cái điểm công viên rất là hay, rất là đúng, đó là sau khi mà chúng ta được cái đôi mắt chúng ta được giải phẫu rồi đó, chúng ta không có nên nghĩ rằng là mắt chúng ta đã thấy sáng rồi, không cần đeo kính, không cần đeo contact lens, mà chúng ta không cần phải gặp bác sĩ. Cái sự khuyến khích của bác sĩ là chúng ta nên gặp ít nhất là 1 lần 1 năm để tiếp theo, tại vì đôi mắt của chúng ta không những chỉ là về cái sự nhìn của chúng ta, nhưng mà cái vấn đề khác nó có thể xảy ra, ví dụ quý vị có thể bị cataract hay là bị cái máu trong cái máu cao lên trong mạch máu của chúng ta thì nó không được an toàn. Vì vậy khi quý vị tới gặp bác sĩ khoa hay là bác sĩ Parek đó, thì quý vị có thể tham khảo nhiều hơn và biết rõ nhiều hơn. I want to ask you a few more questions, but we are short on time, so before we stop, is there anything else that you want to share with the VNTV audience, or so they know for a fact before they want to come to visit the office? Yeah, well, thank you for having me. I would encourage you guys to come in for a consult. I think it's worth the time, if nothing else. The most important thing I'll tell you in my own personal life is that when after you've had the LASIK surgery done, I can't tell you how much freedom you'll have by not wearing glasses or contacts all the time. It's great for sports. It's great for swimming, surfing, skiing, running. As long as you live a very active outdoor, enjoy your San Diego life, it's a great. And you can wake up in the morning, see your alarm clock. Yeah, and of Kính course. thưa quý vị, rất là bác sĩ Parek trình bày rất là khi mà quý vị đã làm cái đôi mắt mà giải phẫu đôi mắt của chúng ta rất là thoải mái, không cần phải đeo kính, không cần phải đeo contact lens và không cần phải tốn bỏ nước vô mắt hay là đeo kính giống như quang viên như vậy. Thì đối với bác sĩ khoa, bác sĩ có những lời khuyên như thế nào đối với các khán thính giả của VNTV? One last thing I want to mention is even if you have 20/20 vision, it's good to have your annual eye exam. There's hidden conditions, as Dr. Parek mentioned, glaucoma. That's a painless disease that progressive, if caught early, can be easily treated with drops. But if left untreated, it's irreversible vision loss. Please get your eyes checked every year, especially if you have family history, especially if you have diabetes, high blood pressure. We can look inside your eyes, windows of the soul, make sure your eyes are healthy, and it will stay healthy for the rest of your life. Kính thưa quý vị, tiếng Việt Nam chúng ta có một câu nói là phòng bệnh hơn chữa bệnh. Mặc dù quý vị có đôi mắt rất là rõ 20/20, nhưng mà thực sự có những cái căn bệnh khác như là glaucoma hay là nếu mà quý vị bị tiểu đường, bị cao máu, tất cả những triệu chứng đó đều có thể ảnh hưởng tới đôi mắt của quý vị. Bởi vậy quý vị không nên bỏ qua cơ hội ít nhất là một năm một lần tới gặp những vị bác sĩ mắt trong gia đình của chúng ta, để quý vị có thể có được sự chẩn đoán chính xác, để chúng ta luôn luôn có được một cái nhìn thiệt là đúng, một cái nhìn chính xác. Một lần nữa Quang Vinh cảm ơn bác sĩ khoa rất là nhiều, and thank you Dr. Parek. Thank you. Come on over here to share with us and VNTV audiences all the very up to date and good information that we can follow up with. Thank you again, and we hope that you will have time to come back and serve with us. I'd love to. Thank you very much. Và nữa Quang Viên cảm ơn quý vị rất là nhiều đã theo dõi chương trình 20 phút với Quang Viên, và hy vọng rằng câu chuyện 20 phút buổi tối hôm nay đã mang cho quý vị một cái nhìn mới mẻ hơn về đôi mắt của mình. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ tới. Cảm ơn quý vị. VNTV.